Thưa quý vị và các bạn, xin mời quý vị và các bạn nghe bài viết Donald Trump, Rex Tillerson và Biển Đông. Chính quyền mới tại Hoa Kỳ sẽ tiếp cận vấn đề Biển Đông như thế nào đang trở thành tâm điểm chú ý của dư luận khi ông Rex Tillerson chính thức được Thượng viện Hoa Kỳ thông qua đề cử làm Ngoại trưởng Mỹ. Đã có những phân tích, nhận định khác nhau về phản ứng của Mỹ cũng như khả năng Trung Quốc độc chiếm Biển Đông. Nếu như cựu tư lệnh các lực lượng quốc phòng Australia Andrew Thornton tin rằng đã quá muộn để ngăn chặn Bắc Kinh độc chiếm Biển Đông, thì phát biểu chiến tranh Trung Mỹ sẽ nổ ra ở Biển Đông trong vòng 5-10 năm tới của cố vấn Tổng thống Mỹ càng khiến dư luận bàn tán xôn xao. Ngăn chặn Trung Quốc độc chiếm Biển Đông muộn hay chưa muộn? News.com ngày 2 tháng 2 cho biết, cựu tư lệnh lực lượng quốc phòng Australia, tướng Andrew Thornton tin rằng đã quá muộn để ngăn chặn Trung Quốc độc chiếm Biển Đông. Phát biểu tại một hội thảo ở Đại học An ninh Quốc gia Canberra cuối tuần qua, ông nhận định: "Tôi đã thấy hình ảnh và những gì bạn thấy là cơ sở hạ tầng đang được xây dựng. Sẽ không mất quá nhiều thời gian để hoàn thiện chúng. Tất cả những sự phát triển này sẽ cho phép Trung Quốc thống trị Biển Đông và mở rộng sự hiện diện quân sự lâu dài của họ về phía Nam, gần Indonesia, Malaysia và Singapore. Theo quan điểm của cá nhân tôi, đã quá muộn để ngăn chặn chương trình quân sự hóa Biển Đông mà Trung Quốc đã làm. Điều quan trọng bây giờ là phải đảm bảo quyền tự do hàng không, hàng hải trên khu vực. Chúng tôi cũng cần phải tìm cách giải quyết tranh chấp lãnh thổ phù hợp với luật pháp quốc tế, khuyến khích các quốc gia ngừng hành động đơn phương, đe dọa đến hòa bình và ổn định đến khu vực của chúng tôi. Từ đây, một cách tiếp cận thận trọng là cần thiết. Mỹ cần phải cam kết và tạo không gian cho Trung Quốc. Theo quan điểm của tôi, chúng ta cần hợp tác nhiều hơn và giảm bớt cạnh tranh." Người viết cho rằng cái gọi là quá muộn mà ông Andrew Thornton nêu ra đây phải chăng là muốn nói đến việc chính quyền Tổng thống Obama đã không làm gì để ngăn chặn Trung Quốc tạo ra trạng thái bình thường mới ở Biển Đông trong chiến lược xây đảo nhân tạo bất hợp pháp từ năm 2013 đến nay. Bởi lẽ, thực tế Hoa Kỳ dưới thời Tổng thống Obama nhấn mạnh chiến lược xoay trục, hay còn gọi là tái cân bằng châu Á, nhưng chỉ xoay trên giấy, Trung Quốc mới thừa cớ leo thang. Điểm thứ hai mà ông Andrew Thornton nhấn mạnh là Trung Quốc về cơ bản đã tạo ra sự hiện diện quân sự, có thể đe dọa an ninh các nước ven Biển Đông, cũng như tự do hàng hải, hàng không trong khu vực, tiền đề kiểm soát các hoạt động thông thương quốc tế qua Biển Đông. Tuy nhiên, theo cá nhân người viết, phải chăng ông Andrew Thornton hơi bị bi quan khi cho rằng Trung Quốc đã kiểm soát toàn bộ Biển Đông, mà Mỹ chỉ còn nước chấp nhận, tìm cách thích nghi? Không ít học giả quốc tế nhận định lực lượng hải quân Hoa Kỳ có thể phá nát các đảo nhân tạo. Thậm chí có người tin rằng chỉ vài phút tấn công bằng tên lửa hành trình Tomahawk, cái gọi là tàu sân bay cố định ở Biển Đông, cũng có thể bị đánh chìm. Giáo sư Amitai Ezio tại Đại học George Washington nhận định trên tờ Diploma, những hòn đảo nhân tạo Trung Quốc xây dựng phi pháp ở Biển Đông trên thực tế mang rất ít giá trị quân sự. Chúng chỉ như các tàu sân bay bị mắc cạn và sẽ bị xóa sổ chỉ trong vài phút nếu chiến tranh xảy ra. Tetsuo Kotani, chuyên gia về an ninh hàng hải ở Viện quan hệ quốc tế Nhật Bản, đã viết rằng kể cả với hệ thống phòng thủ chống tàu, các căn cứ quân sự trên các hòn đảo tranh chấp chỉ sao chép lại khả năng những gì mà Trung Quốc có ở đảo Hải Nam. Về cơ bản, họ chỉ đang gửi đi một thông điệp chính trị. Tôi không chắc là những binh lính này liệu có thể đóng vai trò gì trong trường hợp nổ ra xung đột. Đúng là Trung Quốc đã nắn găng bắt thóp được Barack Obama để dựng lên 7 pháo đài quân sự phi pháp ở Trường Sa, nhưng nói họ đã thống trị Biển Đông e rằng hơi sớm. Bởi lẽ, giá trị thương mại hàng năm đi qua Biển Đông ước tính khoảng 5.300 tỷ USD, trong đó riêng Mỹ chiếm 1.200 tỷ USD. Dễ gì Washington để Bắc Kinh cắm chốt thu tô ở Biển Đông. Điều này đã được tân Ngoại trưởng Rex Tillerson xác nhận khi trả lời điều trần trước Thượng viện Hoa Kỳ: nếu để Trung Quốc kiểm soát Biển Đông, toàn bộ nền kinh tế thế giới sẽ bị ảnh hưởng. Không dừng lại ở đây, ông đưa ra hai đề xuất. Một là buộc Trung Quốc dừng quân sự hóa Biển Đông, dừng các hoạt động xây dựng trên đảo nhân tạo. Hai là ngăn Trung Quốc truy cập các đảo nhân tạo này. Vấn đề là Mỹ sẽ làm thế nào, thực hiện điều này bằng cách nào, khi mà theo Ran Newsom, một học giả tại Diễn đàn Nghiên cứu Chiến lược Nhật Bản, một sĩ quan Mỹ nghỉ hưu, bình luận trên tờ Asia Times ngày 3 tháng 2. Rất ít người nghiêm túc nghĩ rằng Mỹ sẽ phong tỏa các đảo nhân tạo. Đây là một lựa chọn thiếu tính khả thi. Khả năng đụng độ Trung Mỹ ở Biển Đông và chiến lược của Donald Trump.
Trái ngược sự bi quan của tướng Andrew Hilton, một số tờ báo Anh, Mỹ ngày 1 tháng 2 đã nhắc lại bình luận của cố vấn Nhà Trắng Steve Bannon về khả năng đụng độ quân sự Trung Mỹ ở Biển Đông. Tháng 3 năm 2016, ông Steve Bannon phát biểu trên truyền thông rằng Hoa Kỳ và Trung Quốc tất yếu sẽ đối đầu trực diện ở Biển Đông trong khoảng 5 đến 10 năm tới. Bây giờ truyền thông nhắc lại điều này vì Steve Bannon hiện đang giữ vị trí quan trọng tại Hội đồng An ninh Quốc gia và là cố vấn của ông Donald Trump. Tuy nhiên, người viết cho rằng phát biểu của ông Steve Bannon năm ngoái nên được hiểu như một phản ứng với chính sách tái cân bằng trên giấy của chính quyền Barack Obama, đặc biệt là phản ứng yếu ớt, thậm chí là chiếu lệ của Mỹ qua sự kiện Scarborough năm 2012 và Trung Quốc đảo quá trái phép 7 bãi cạn từ năm 2013. Cũng như phát biểu của Ngoại trưởng Rex Tillerson, phát biểu của ông Steve Bannon thể hiện một cách tiếp cận cứng rắn, một chiến lược mới ngăn chặn Trung Quốc bành trướng Biển Đông, chứ không nên xem đó là một giải pháp hay hành động cụ thể. Bộ trưởng Quốc phòng Philippines Delfin Lorenzana khi bình luận về khả năng xung đột Trung Mỹ ở Biển Đông đã nói: "Tôi không nghĩ rằng nó sẽ xảy ra. Trump là một doanh nhân và ông biết rằng nếu chiến tranh nổ ra, các doanh nghiệp sẽ bị ảnh hưởng. Tôi sẽ không tiến hành chiến tranh trên những hòn đảo nhỏ. Thậm chí nếu chúng tôi có quân đội đủ mạnh, chúng tôi cũng phải suy nghĩ thận trọng trước khi quyết định tham gia một cuộc chiến tranh. Nhưng nếu Mỹ không làm gì hoặc chỉ xây trục trên giấy, tái cân bằng trên cửa miệng, thì chắc chắn Trung Quốc sẽ được đà lớn tới. Do đó, Donald Trump phải nói và làm khác người tiền nhiệm." Cả Washington và Bắc Kinh đều không muốn nổ ra chiến tranh. Trong khi đó, lợi ích và vị thế của Hoa Kỳ tại châu Á-Thái Bình Dương nói chung, Biển Đông nói riêng là không thể từ bỏ. Còn lãnh đạo Trung Quốc lại không muốn mất mặt với dân vì bị Mỹ khuất phục một khi xuống thang nhượng bộ. Do đó, theo cá nhân người viết, Donald Trump và Cộng sự sẽ chọn đột phá khẩu là đánh thẳng vào thể diện Trung Quốc, nhưng không phải trong vấn đề Biển Đông. Rand Newsham và không ít nhà nghiên cứu quan sát quốc tế tin rằng các nhà lãnh đạo Trung Quốc muốn bảo vệ, duy trì vị thế lãnh đạo của mình bằng cách chứng minh sự ưu việt của thể chế trong bảo vệ cái họ gọi là lợi ích quốc gia cốt lõi, trong đó có Biển Đông, Đài Loan. Nếu lúc này các nhà lãnh đạo Trung Quốc tỏ ra lép vế trước áp lực Hoa Kỳ, có thể bị dư luận nước này xem như một nỗi nhục, thậm chí đe dọa đến sự tồn vong đối với vai trò của Đảng Cộng sản Trung Quốc. Một lựa chọn khác rất có thể được Trump tính đến, đó là vấn đề Đài Loan, để buộc Trung Quốc phải chủ động điều chỉnh hành vi xuống thang ở Biển Đông. Đã có những dấu hiệu ban đầu và cơ sở đặt niềm tin vào khả năng này. Chắc chắn hoạt động này cũng đi kèm với việc gia tăng sự hiện diện quân sự của Mỹ ở Biển Đông, khu vực châu Á-Thái Bình Dương để đảm bảo thăng bằng cán cân lực lượng. Vai trò của các bên liên quan, các nước nhỏ trong khu vực, các nước có lợi ích và quan tâm đến Biển Đông lúc này là làm sao tạo được môi trường để hai siêu cường có thể ngồi vào bàn thương lượng để bảo vệ hòa bình, ổn định và luật pháp quốc tế ở Biển Đông. Những lợi ích quốc gia dựa trên tham vọng vị kỷ, hẹp hòi và không có hoặc thiếu cơ sở pháp lý quốc tế cần phải được điều chỉnh với thái độ khách quan, cầu thị, thượng tôn pháp luật. Nếu ai đó vẫn bất chấp luật pháp và công lý, tiếp tục theo đuổi giấc mộng xưng hùng xưng bá ở Biển Đông, làm tổn hại lợi ích của Hoa Kỳ cũng như lợi ích chung của khu vực, buộc Donald Trump phải sử dụng đến những con bài chiến lược. Khi đó, hậu quả sẽ phải gánh chịu, nguy cơ đối đầu rất có thể xảy ra. Khả năng Trung Nam Hải nắn gân Donald Trump ở Biển Đông. Jennifer Harriet, thành viên cao cấp của Hội đồng quan hệ đối ngoại Hoa Kỳ, ngày 3 tháng 2, có bài phân tích trên CNN. Như tiền lệ, Bắc Kinh có khả năng sẽ sớm tìm cách nắn gân chủ nhân mới Nhà Trắng để xem Tổng thống Donald Trump phản ứng ra sao. Sau đó sẽ có đối sách với Mỹ trong suốt nhiệm kỳ của ông. Vấn đề Biển Đông có thể cung cấp cho Bắc Kinh một cái cớ tạo ra một cuộc khủng hoảng, buộc Donald Trump bộc lộ chính sách. Cái cớ này bắt đầu kể từ khi phát biểu về Biển Đông của ông Rex Tillerson trong buổi điều trần trước Thượng viện. Trong khi hầu hết các chuyên gia Trung Quốc bác bỏ phát biểu của ông Rex Tillerson khi đó và cho rằng ông non về ngoại giao, Nhà Trắng lại bồi thêm một đòn khẳng định lập trường cứng rắn về khả năng Mỹ phong tỏa Trung Quốc ở vùng biển chiến lược này. Cho đến nay, Bắc Kinh vẫn thể hiện sự kiềm chế đáng kể, ít nhất là về mặt công khai. Bộ Ngoại giao Trung Quốc từ chối bình luận về phát biểu của Ngoại trưởng Rex Tillerson. Thời báo Hoàn Cầu thì dọa một cuộc chiến tranh sẽ không thể tránh khỏi nếu Mỹ ngăn Trung Quốc ra đảo nhân tạo. Jennifer Harriet cho rằng có hai khả năng Trung Nam Hải sẽ thăm dò phản ứng của Donald Trump ở Biển Đông.
Một là Bắc Kinh có thể tuyên bố áp đặt một vùng nhận diện phòng không như đã làm ở Hoa Đông năm 2013. Hai là phương án leo thang hơn nữa, bắt đầu quân sự quá mạnh mẽ một trong 7 đảo nhân tạo ở Trường Sa, kéo vũ khí trang bị và đổ bộ quân sự. Nhưng trong khi Washington có xu hướng tập trung cho các kịch bản quân sự, Bắc Kinh lại hay sử dụng các công cụ kinh tế để thúc đẩy yêu sách trên biển. Sự thành công của Trung Quốc trong việc kéo Philippines về phía mình hậu phán quyết trọng tài là một minh chứng. Nguy hiểm hơn nữa, nếu căng thẳng giữa Washington và Bắc Kinh trên Biển Đông diễn ra đúng thời điểm, Nga có thể mở một cuộc tấn công lớn vào đông Ukraine. Nhóm tham mưu chiến lược của Trump sẽ phải căng mình đối phó. Nếu Hoa Kỳ thật sự muốn kiềm chế sự bành trướng của Trung Quốc ở Biển Đông, nước Mỹ phải làm cho Trung Quốc trả giá về kinh tế cho hành động hiếu chiến của họ. Đồng thời, Mỹ cũng phải tính đến việc hỗ trợ các đồng minh châu Á như Nhật Bản, Philippines để tránh những hệ quả có thể xảy ra do hành vi bắt nạt về kinh tế từ Trung Quốc. Những điều này phải được chuẩn bị trước khi Washington cho phép bất cứ sự leo thang quân sự nào ở châu Á. Nói như binh pháp Tôn Tử, biết địch, biết ta, trăm trận trăm thắng. Tổng thống Donald Trump sẽ làm tốt điều này, bởi lẽ cho đến giờ, đối thủ không biết ông nghĩ gì và sẽ làm gì. Người viết cho rằng phát biểu của Ngoại trưởng Rex Tillerson về Biển Đông báo hiệu một cách tiếp cận cứng rắn của Hoa Kỳ trước các hành động leo thang nhằm độc chiếm Biển Đông từ phía Trung Quốc. Nhưng đó là định hướng chiến lược thay vì các động thái chiến thuật cụ thể. Trung Quốc đã từng chớp thời cơ chiếm đoạt quyền kiểm soát bãi cạn Scarborough từ Philippines, leo thang bồi đắp đảo nhân tạo ở Trường Sa, trên cơ sở phân tích và nhận định khả năng phản ứng của Mỹ dưới thời Tổng thống Barack Obama trong hai cuộc khủng hoảng Crimea và Syria. Nhưng trước một tân Tổng thống Hoa Kỳ khó đoán như Donald Trump, khả năng Bắc Kinh làm liều, manh động ở Biển Đông sẽ thấp hơn. Bởi hơn ai hết, Trung Quốc cũng ngần ngại một cuộc chiến với Hoa Kỳ vì hậu quả sẽ rất thảm khốc. Ném đá dò đường vẫn là thủ đoạn được họ sử dụng. Tính toán cụ thể về thời điểm, bối cảnh, vụ bắt giữ thiết bị lặn không người lái của Mỹ ở Biển Đông trước ngày ông Trump nhậm chức là một ví dụ. Ngay cả một việc nhỏ như giới truyền thông, mạng xã hội Trung Quốc chờ đón ông Donald Trump có lời chúc Tết Nguyên Đán Đinh Dậu đến người Mỹ gốc Hoa và Trung Quốc như những người tiền nhiệm, với niềm cảm xúc chờ đợi, oán trách để rồi hả hê cũng nói lên nhiều điều. Cho dù mọi thứ còn đang ở phía trước, mọi khả năng đều có thể xảy ra, bao gồm cảnh báo của Jennifer Harris, nhưng người viết tin Trung Quốc sẽ phải thận trọng, vì Trump có thể sử dụng các nước cờ chiến lược cao tay hơn việc đối đầu bằng vũ lực, đó là con bài Đài Loan. Bản tin xin được tạm dừng ở đây. Cảm ơn vì đã theo dõi. Hãy nhớ đăng ký để nhận được nhiều video mới. Xin chào và hẹn gặp lại. Một số tờ báo Anh, Mỹ ngày 1 tháng 2 đã nhắc lại bình luận của cố vấn Nhà Trắng Steve Bannon về khả năng đụng độ quân sự Trung Mỹ ở Biển Đông. Tháng 3 năm 2016, ông Steve Bannon phát biểu trên truyền thông rằng Hoa Kỳ và Trung Quốc tất yếu sẽ đối đầu trực diện ở Biển Đông trong khoảng 5 đến 10 năm tới. Bây giờ truyền thông nhắc lại điều này vì Steve Bannon hiện đang giữ vị trí quan trọng tại Hội đồng An ninh Quốc gia và là cố vấn của ông Donald Trump. Tuy nhiên, người viết cho rằng phát biểu của ông Steve Bannon năm ngoái nên được hiểu như một phản ứng với chính sách tái cân bằng trên giấy của chính quyền Barack Obama, đặc biệt là phản ứng yếu ớt, thậm chí là chiếu lệ của Mỹ qua sự kiện Scarborough năm 2012 và Trung Quốc đảo quá trái phép 7 bãi cạn từ năm 2013. Cũng như phát biểu của Ngoại trưởng Rex Tillerson, phát biểu của ông Steve Bannon thể hiện một cách tiếp cận cứng rắn, một chiến lược mới ngăn chặn Trung Quốc bành trướng Biển Đông, chứ không nên xem đó là một giải pháp hay hành động cụ thể. Bộ trưởng Quốc phòng Philippines Delfin Lorenzana khi bình luận về khả năng xung đột Trung Mỹ ở Biển Đông đã nói: "Tôi không nghĩ rằng nó sẽ xảy ra. Trump là một doanh nhân và ông biết rằng nếu chiến tranh nổ ra, các doanh nghiệp sẽ bị ảnh hưởng. Tôi sẽ không tiến hành chiến tranh trên những hòn đảo nhỏ. Thậm chí nếu chúng tôi có quân đội đủ mạnh, chúng tôi cũng phải suy nghĩ thận trọng trước khi quyết định tham gia một cuộc chiến tranh. Nhưng nếu Mỹ không làm gì hoặc chỉ xây trục trên giấy, tái cân bằng trên cửa miệng, thì chắc chắn Trung Quốc sẽ được đà lớn tới. Do đó, Donald Trump phải nói và làm khác người tiền nhiệm." Cả Washington và Bắc Kinh đều không muốn nổ ra chiến tranh. Trong khi đó, lợi ích quân sự, chúng chỉ như các tàu sân bay bị mắc cạn và sẽ bị xóa sổ chỉ trong vài phút nếu chiến tranh xảy ra. Tetsuo Kotani, chuyên gia về an ninh hàng hải ở Viện quan hệ quốc tế Nhật Bản, đã viết rằng
kể cả với hệ thống phòng thủ chống tàu, các căn cứ quân sự trên các hòn đảo tranh chấp, chỉ sao chép lại khả năng những gì mà Trung Quốc có ở đảo Hải Nam. Về cơ bản, họ chỉ đang gửi đi một thông điệp chính trị. Tôi không chắc là những binh lính này liệu có thể đóng vai trò gì trong trường hợp nổ ra xung đột. Đúng là Trung Quốc đã nắn găng bắt thóp được Barack Obama để dựng lên 7 pháo đài quân sự phi pháp ở Trường Sa, nhưng nói họ đã thống trị Biển Đông e rằng hơi sớm. Bởi lẽ, giá trị thương mại hàng năm đi qua Biển Đông ước tính khoảng 5.300 tỷ USD, trong đó riêng Mỹ chiếm 1.200 tỷ USD, dễ gì Washington để Bắc Kinh cắm chốt thu tô ở Biển Đông. Điều này đã được tân Ngoại trưởng Rex Tillerson xác nhận khi trả lời điều trần trước Thượng viện Hoa Kỳ. Nếu để Trung Quốc kiểm soát Biển Đông, toàn bộ nền kinh tế thế giới sẽ bị ảnh hưởng. Không dừng lại ở đây, ông đưa ra 2 đề xuất. Một là buộc Trung Quốc dừng quân sự hóa Biển Đông, dừng các hoạt động xây dựng trên đảo nhân tạo. Hai là ngăn Trung Quốc truy cập các đảo nhân tạo này. Vấn đề là Mỹ sẽ làm thế nào, thực hiện điều này bằng cách nào, khi mà theo Ran Newsom, một học giả tại Diễn đàn Nghiên cứu Chiến lược Nhật Bản, một sĩ quan Mỹ nghỉ hưu, bình luận trên tờ Asia Times ngày 3 tháng 2, rất ít người nghiêm túc nghĩ rằng Mỹ sẽ phong tỏa các đảo nhân tạo. Đây là một lựa chọn thiếu tính khả thi. Khả năng đụng độ Trung Mỹ ở Biển Đông và chiến lược của Donald Trump, trái ngược sự bi quan của tướng Andrew Hilton và vị thế của Hoa Kỳ tại châu Á-Thái Bình Dương nói chung, Biển Đông nói riêng là không thể từ bỏ. Còn lãnh đạo Trung Quốc lại không muốn mất mặt với dân vì bị Mỹ khuất phục một khi xuống thang nhượng bộ. Do đó, theo cá nhân người viết, Donald Trump và Cộng sự sẽ chọn đột phá khẩu là đánh thẳng vào thể diện Trung Quốc, nhưng không phải trong vấn đề Biển Đông. Ran Newsom và không ít nhà nghiên cứu quan sát quốc tế tin rằng các nhà lãnh đạo Trung Quốc muốn bảo vệ, duy trì vị thế lãnh đạo của mình bằng cách chứng minh sự ưu việt của thể chế trong bảo vệ cái họ gọi là lợi ích quốc gia cốt lõi, trong đó có Biển Đông, Đài Loan. Nếu lúc này các nhà lãnh đạo Trung Quốc tỏ ra lép vế trước áp lực Hoa Kỳ, có thể bị dư luận nước này xem như một nỗi nhục, thậm chí đe dọa đến sự tồn vong đối với vai trò của Đảng Cộng sản Trung Quốc. Một lựa chọn khác rất có thể được Trump tính đến, đó là vấn đề Đài Loan, để buộc Trung Quốc phải chủ động điều chỉnh hành vi xuống thang ở Biển Đông. Đã có những dấu hiệu ban đầu và cơ sở đặt niềm tin vào khả năng này. Chắc chắn hoạt động này cũng đi kèm với việc gia tăng sự hiện diện quân sự của Mỹ ở Biển Đông, khu vực châu Á-Thái Bình Dương để đảm bảo thăng bằng cán cân lực lượng. Vai trò của các bên liên quan, các nước nhỏ trong khu vực, các nước có lợi ích và quan tâm đến Biển Đông lúc này là làm sao tạo được môi trường để hai siêu cường có thể ngồi vào bàn thương lượng để bảo vệ hòa bình, ổn định và luật pháp quốc tế ở Biển Đông. Những lợi ích quốc gia dựa trên tham vọng vị kỷ, hẹp hòi và không có hoặc thiếu cơ sở pháp lý quốc tế cần phải được điều chỉnh với thái độ khách quan, cầu thị, thượng tôn pháp luật. Nếu ai đó vẫn bất chấp luật pháp và công lý, thưa quý vị và các bạn, xin mời quý vị và các bạn nghe bài viết Donald Trump, Rex Tillerson và Biển Đông. Chính quyền mới tại Hoa Kỳ sẽ tiếp cận vấn đề Biển Đông như thế nào đang trở thành tâm điểm chú ý của dư luận khi ông Rex Tillerson chính thức được Thượng viện Hoa Kỳ thông qua đề cử làm Ngoại trưởng Mỹ. Đã có những phân tích, nhận định khác nhau về phản ứng của Mỹ cũng như khả năng Trung Quốc độc chiếm Biển Đông. Nếu như cựu tư lệnh các lực lượng quốc phòng Australia Andrew Hilton tin rằng đã quá muộn để ngăn chặn Bắc Kinh độc chiếm Biển Đông, thì phát biểu chiến tranh Trung Mỹ sẽ nổ ra ở Biển Đông trong vòng 5-10 năm tới của cố vấn Tổng thống Mỹ càng khiến dư luận bàn tán xôn xao. Ngăn chặn Trung Quốc độc chiếm Biển Đông muộn hay chưa muộn? News.com ngày 2 tháng 2 cho biết cựu tư lệnh lực lượng quốc phòng Australia tướng Andrew Hilton tin rằng đã quá muộn để ngăn chặn Trung Quốc độc chiếm Biển Đông. Phát biểu tại một hội thảo ở Đại học An ninh Quốc gia Canberra cuối tuần qua, ông nhận định: "Tôi đã thấy hình ảnh và những gì bạn thấy là cơ sở hạ tầng đang được xây dựng. Sẽ không mất quá nhiều thời gian để hoàn thiện chúng. Tất cả những sự phát triển này sẽ cho phép Trung Quốc thống trị Biển Đông và mở rộng sự hiện diện quân sự lâu dài của họ về phía Nam, gần Indonesia, Malaysia và Singapore. Theo quan điểm của cá nhân tôi, đã quá muộn để ngăn chặn chương trình quân sự hóa Biển Đông mà Trung Quốc đã làm. Điều quan trọng bây giờ
là phải đảm bảo quyền tự do hàng không, hàng hải trên khu vực. Chúng tôi cũng cần phải tìm cách giải quyết tranh chấp lãnh thổ phù hợp với luật pháp quốc tế, khuyến khích các quốc gia ngừng hành động đơn phương, đe dọa đến hòa bình và ổn định đến khu vực của chúng tôi. Từ đây, một cách tiếp cận thận trọng là cần thiết. Mỹ cần phải cam kết và tạo không gian cho Trung Quốc. Theo quan điểm của tôi, chúng ta cần hợp tác nhiều hơn và giảm bớt cạnh tranh. Người viết cho rằng cái gọi là quá muộn mà ông Andrew Thornton nêu ra đây phải chăng là muốn nói đến việc chính quyền Tổng thống Obama đã không làm gì để ngăn chặn Trung Quốc tạo ra trạng thái bình thường mới ở Biển Đông trong chiến lược xây đảo nhân tạo bất hợp pháp từ năm 2013 đến nay. Bởi lẽ, thực tế Hoa Kỳ dưới thời Tổng thống Obama nhấn mạnh chiến lược xoay trục, hay còn gọi là tái cân bằng châu Á, nhưng chỉ xoay trên giấy, Trung Quốc mới thừa cớ leo thang. Điểm thứ hai mà ông Andrew Thornton nhấn mạnh là Trung Quốc về cơ bản đã tạo ra sự hiện diện quân sự, có thể đe dọa an ninh các nước ven Biển Đông, cũng như tự do hàng hải, hàng không trong khu vực, tiền đề kiểm soát các hoạt động thông thương quốc tế qua Biển Đông. Tuy nhiên, theo cá nhân người viết, phải chăng ông Andrew Thornton hơi bị bi quan khi cho rằng Trung Quốc đã kiểm soát toàn bộ Biển Đông, mà Mỹ chỉ còn nước chấp nhận, tìm cách thích nghi. Không ít học giả quốc tế nhận định lực lượng hải quân Hoa Kỳ có thể phá nát các đảo nhân tạo. Thậm chí có người tin rằng chỉ vài phút tấn công bằng tên lửa hành trình Tomahawk, cái gọi là tàu sân bay cố định ở Biển Đông, cũng có thể bị đánh chìm. Giáo sư Amitai Ezio tại Đại học George Washington nhận định trên tờ Diploma, những hòn đảo nhân tạo Trung Quốc xây dựng phi pháp ở Biển Đông trên thực tế mang rất ít giá trị